Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hồng Vlog. Mình là Văn Hồng Lazada và hôm nay chúng ta sẽ ăn thử cái chả cá quết. Chả cá quết đó. Thử xem nào. Có vẻ ngon. Nó mềm. Sốt của nó cay cay ngọt ngọt bùi bùi vậy. Ăn cái này ăn chơi cũng hợp mà ăn cơm cũng hợp. Nó không đến nỗi nó mặn lắm. Cái sốt của nó rất là ngon. Ngon. Chả cá thì giống như kiểu chả cá bình thường thôi, không có gì đặc biệt. Cái sốt của nó rất là đặc biệt luôn, ngon. Sốt nó cay cay, ngọt bùi bùi, ăn như ở sốt cà quay ấy. Ngon lắm. Cái này trời rét rét mà ăn cái này sướng. Ngon. Nhậu cũng được. Nó cũng giá cái gì cũng không phải là quá đắt. Cái này nó đang còn sale còn có 31.000 một gói thôi. Ăn cũng khá là thú vị. Cay quá. Chỉ ăn với cơm với nhau nhá. Rồi ở đây mình có ít cơm, chúng ta sẽ thử chả cá quết này với cơm như nào. Ở đây thì người ta cũng bảo là ăn ngon hơn thì ăn khi với kèm với cơm, không cần cho thêm nước mà ngon hơn cho hành lá. Ôi trời ơi, thử xem nào. Ui trời ơi đẹp thế. Cái này ăn cũng được bắt mắt thật. Ngon lắm. Các bạn nhỏ nhỏ theo thích ăn cái này. Chà. Ngon. Lạ. Cái chả cá của mình làm có lẽ là nó thiếu cái sốt này. Cái sốt này rất giống cái sốt mì cay của Hàn Quốc. Làm rất là béo, thơm, như kiểu sốt cà quay ấy. Ngon. Ôi trời. Béo lắm. Ngon. Ăn với cơm ngon thật đấy. Lại ăn này sướng. Bình thường cái sản phẩm chả cá quết này nó chỉ có chả cá không thôi, mà nó đang có chương trình tiếp thị sản phẩm ấy. Chúng ta sẽ tặng kèm gói sốt cay ngọt đó. Nó có cái sốt mà ăn với bún được các bạn. Mình không mua cái gói đó, lát để lần sau. Ngon. Ngon là cái sốt vậy. Nó cay rất là vừa á, cay gắt. Ôi trời. Còn bát nữa. Ôi trời ơi, là bát thứ hai rồi. Trời ơi.
Ngon. Ngon. Rồi ngày hôm nay chúng ta đã ăn thử cái món chả cá quét, một cái sản phẩm kết hợp giữa chả cá rây Vũng Tàu với cái sốt cay ngọt của Hàn Quốc. Mình nghĩ rằng đây là một sự kết hợp rất là tuyệt vời, một sản phẩm đây là món ăn rất là Việt Nam, chúng ta hay ăn hay gặp trong một số ngày, nhưng mà khi kết hợp với một cái sốt đặc biệt của Hàn Quốc thì tạo nên một cái sức hút rất là lạ trong món ăn này. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay thì các bạn nhớ like, subscribe, ủng hộ kênh và chờ đón các video tiếp theo. Xin chào các bạn. Ngon, rẻ.